Một chàng trai 24 tuổi ngồi trên tàu hỏa, nhìn qua cửa sổ và bất ngờ hét lên. Bố ơi, nhìn kìa, cây cối đang lùi lại phía sau kìa. Người cha ngồi cạnh, mỉm cười, nhưng một cặp đôi trẻ ngồi gần đó nhìn anh với ánh mắt thương hại, không thể không buông lời. Thật không hiểu sao, anh ấy đã 24 tuổi mà vẫn hành động như vậy. Sao ông không đưa con đi bác sĩ để kiểm tra? Vị cha khẽ gật đầu, tiếp tục nhìn ra cửa sổ, không phản ứng gì. Lát sau, chàng trai lại kêu lên đầy phấn khích. Bố ơi, nhìn kìa, mây đang đuổi theo chúng ta. Cặp đôi trẻ không thể kiềm chế, quay sang người cha. Ông không lo lắng sao? Tại sao không đưa con trai đi khám bác sĩ giỏi? Người cha nhẹ nhàng đáp, giọng đầy kiên nhẫn. Chúng tôi vừa từ bệnh viện về, con trai tôi mới được chữa khỏi bệnh. Anh ấy đã mù bẩm sinh suốt 24 năm qua, và hôm nay lần đầu tiên anh ấy nhìn thấy thế giới xung quanh. Mọi người im lặng, không ai nói thêm lời nào. Những lời họ vừa nghe làm cho họ ngượng ngùng, nhận ra rằng sự hiểu lầm của họ không chỉ khiến họ đánh giá sai về một người, mà còn là một lời nhắc nhở về sự thận trọng trong việc phán xét người khác. Mỗi người đều có câu chuyện riêng, đừng vội vàng đưa ra phán xét. Điều quan trọng là luôn nhìn nhận mọi thứ từ nhiều góc độ, bởi đôi khi sự thật có thể vượt xa tưởng tượng của chúng ta. Một người đàn ông có một con lừa yêu quý, nhưng một ngày nó vô tình rơi xuống một vực sâu. Anh ta cố gắng hết sức để cứu nó, nhưng mọi nỗ lực đều vô vọng. Cuối cùng, anh quyết định chôn sống con lừa vì nghĩ rằng nó không thể nào thoát được. Anh bắt đầu đổ đất xuống, nhưng thay vì bị vùi lấp, con lừa lại làm điều bất ngờ. Nó rũ bỏ đất và bước lên. Mỗi lần đất đổ xuống, con lừa lại rũ bỏ và vươn lên, càng lúc càng cao hơn. Cứ thế, nó tiếp tục bước lên trên đống đất đổ xuống. Dần dần, con lừa đã vươn lên được khỏi vực thẳm và bước ra khỏi nó. Cuối cùng đến được một đồng cỏ xanh mướt. Con lừa đã không bị đánh bại bởi những khó khăn, mà trái lại, nó đã học cách dùng chúng làm bước đệm để vươn lên. Câu chuyện này là một lời nhắc nhở rằng trong cuộc sống, khó khăn, thử thách là điều không thể tránh khỏi. Thay vì cho phép chúng vùi dập chúng ta, nếu biết cách đối mặt và học hỏi từ chúng ta có thể vượt qua và đạt được thành công. Chúng ta không phải là nạn nhân của hoàn cảnh, mà là người quyết định cách mình phản ứng với nó. Khi biết cách rũ bỏ gánh nặng và bước lên, chúng ta sẽ tìm được đồng cỏ xanh của chính mình. Câu chuyện về những con voi này mang một thông điệp sâu sắc về sức mạnh của niềm tin và cách mà chúng ta thường bị giới hạn bởi những sợi dây vô hình mà chúng ta tự tạo ra trong tâm trí. Khi người đàn ông đi ngang qua đàn voi, anh ta không thể hiểu tại sao những sinh vật khổng lồ này không thể thoát ra khỏi sợi dây thừng mỏng manh. Nhưng khi người huấn luyện giải thích rằng từ khi còn nhỏ, chúng đã bị buộc chặt bằng sợi dây tương tự và bị huấn luyện để tin rằng chúng không thể thoát ra, mọi thứ trở nên rõ ràng. Những con voi, dù có sức mạnh to lớn, nhưng lại tin rằng mình không thể làm gì để thay đổi tình hình. Chính niềm tin này đã khiến chúng không cố gắng thoát ra, mặc dù chúng hoàn toàn có thể. Câu chuyện này giống như một phép ẩn dụ về cuộc sống của con người. Có bao nhiêu người trong chúng ta, giống như những con voi, đã từng thất bại một lần và rồi tự xây dựng niềm tin rằng mình không thể thành công nữa. Chúng ta có thể đã bị buộc bởi những thất bại trong quá khứ, tạo ra những giới hạn trong tâm trí mình và không dám thử lại. Tuy nhiên, điều quan trọng là thất bại không phải là dấu chấm hết, mà là một phần của quá trình học hỏi và trưởng thành. Mỗi lần vấp ngã, chúng ta có thể đứng lên mạnh mẽ hơn, học hỏi từ kinh nghiệm và tiếp tục tiến bước. Nếu chúng ta nhận ra rằng những giới hạn mà chúng ta tự đặt ra chỉ là sợi dây thừng vô hình, chúng ta sẽ có thể vượt qua và vươn tới những thành công lớn hơn trong cuộc sống. Vì vậy, giống như những con voi, đừng để quá khứ hay những thất bại trước đây cản trở bạn. Hãy nhớ rằng bạn luôn có khả năng vượt qua và thay đổi cuộc đời mình. Ngày xưa, có một cô gái than phiền với cha về cuộc sống đầy khó khăn. Cha cô là một đầu bếp, dẫn cô vào bếp và đổ nước vào 3 nồi. Ông bỏ khoai tây vào một nồi, trứng vào nồi khác và hạt cà phê vào nồi cuối cùng. Sau 20 phút, ông lấy khoai tây ra, chúng mềm nhũn, trứng cứng rắn và cà phê đã tạo ra một thức uống thơm ngon. Con thấy gì? Ông hỏi. Khoai tây, trứng và cà phê, cô trả lời. Chúng đều gặp nước sôi như nhau. Nhưng khoai tây thì mềm, trứng thì cứng, còn hạt cà phê thay đổi cả nước, ông nói. Con là cái nào? Ông hỏi. Mỗi khi khó khăn đến, chúng ta sẽ phản ứng như khoai tây, trứng hay hạt cà phê.
Cuộc sống luôn có thử thách, nhưng quan trọng là cách chúng ta đối diện và thay đổi chính mình trước chúng. Vào một ngày nọ, khi giá kem sundae còn rẻ hơn bây giờ, một cậu bé 10 tuổi bước vào quán cà phê của khách sạn và ngồi xuống một bàn trống. Cô hầu bàn đưa cho cậu một cốc nước và cậu ngập ngừng hỏi: "Một ly kem sundae giá bao nhiêu?" 50 xu, cô phục vụ đáp, không mấy vui vẻ. Cậu bé lục lọi trong túi và đếm số tiền lẻ mình có. "Vậy kem thường thì giá bao nhiêu?" Cô hầu bàn hơi cáu nhưng vẫn trả lời nhanh chóng: 35 xu. Cậu bé lại đếm tiền, rồi lặng lẽ nói: "Cháu sẽ lấy kem thường." Một lúc sau, cô hầu bàn mang đến một đĩa kem thường cho cậu, đặt hóa đơn lên bàn và nhanh chóng bỏ đi. Cậu bé ăn hết kem, trả tiền và rời quán. Khi cô quay lại để lau bàn, cô giật mình khi nhìn thấy một món quà bất ngờ. Bên cạnh chiếc đĩa rỗng là 15 xu, số tiền boa mà cậu bé để lại cho cô. Lòng tốt của cậu bé đã khiến cô cảm động sâu sắc. Đôi khi, những hành động nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa có thể tạo nên sự khác biệt lớn trong cuộc sống. Ngày xưa, có một người đàn ông lớn tuổi tên là Heartland Sanders. Ở tuổi 65, ông đã phá sản, sống trong một ngôi nhà nhỏ và chỉ có một chiếc xe cũ nát. Cuộc sống của ông phụ thuộc vào khoản tiền an sinh xã hội $99 mỗi tháng. Nhưng thay vì buông xuôi, ông quyết định rằng mình không thể sống mãi như thế này. Ông muốn thay đổi, muốn làm điều gì đó có ý nghĩa. Heartland nhớ lại rằng bạn bè ông thường khen ngợi món gà mà ông nấu. Ông nhận ra rằng đó chính là cơ hội duy nhất để thay đổi cuộc sống. Quyết định mạnh mẽ, ông rời bỏ Kentucky và bắt đầu hành trình đến các tiểu bang khác với một ước mơ duy nhất: chia sẻ công thức nấu gà của mình. Ông đến gặp các chủ nhà hàng, nói với họ rằng mình có một công thức nấu gà ngon tuyệt. Ông sẵn sàng cung cấp công thức miễn phí, chỉ yêu cầu một tỷ lệ phần trăm nhỏ từ doanh thu bán món gà. Nghe có vẻ như một thỏa thuận tốt, phải không? Nhưng thay vì nhận được sự đồng ý, ông nhận lại những cái lắc đầu. Ông bị từ chối không dưới 1.000 lần. Những cuộc gặp gỡ tưởng như sẽ là cơ hội thay đổi cuộc đời đều kết thúc trong thất bại. Ông mệt mỏi, nhưng không bao giờ từ bỏ. Mỗi lần bị từ chối, ông lại nghĩ về món gà tuyệt vời của mình và niềm tin rằng một ngày nào đó, người ta sẽ nhận ra giá trị của nó. Ngày này qua ngày khác, 5 tháng trôi qua, ông tiếp tục kiên trì. Cuối cùng, sau một hành nhanh 9 lần bị từ chối, ông nhận được một câu trả lời khác biệt. Một chủ nhà hàng đồng ý thử công thức của ông. Và từ đó, KFC ra đời, một thương hiệu gà rán nổi tiếng toàn thế giới, thay đổi thói quen ăn uống của hàng triệu người. Câu chuyện của Heartland Sanders là minh chứng cho một điều: đừng bao giờ bỏ cuộc, dù bạn có thất bại bao nhiêu lần. Niềm tin vào bản thân và vào những gì bạn làm có thể giúp bạn vượt qua mọi khó khăn. Khi bị từ chối, hãy nhớ rằng thành công có thể đến sau nhiều lần thử thách. Hãy tiếp tục kiên trì, và một ngày nào đó, bạn sẽ đạt được những điều tuyệt vời mà mình xứng đáng có được. Ngày xưa, có một vị vua giàu có và đầy tò mò. Một ngày nọ, ông đặt một tảng đá lớn giữa con đường chính rồi ẩn mình gần đó để quan sát. Ông muốn xem liệu có ai chịu di chuyển tảng đá hay không. Những người đầu tiên đi qua là các thương gia và quan cận thần. Họ nhìn tảng đá, than phiền, thậm chí chỉ trích nhà vua vì không giữ đường sạch sẽ. Nhưng thay vì làm gì, họ chỉ đi vòng qua để mặc tảng đá chắn lối. Rồi một người nông dân xuất hiện. Hai tay ông ta cầm đầy dao, quần áo đơn sơ. Khi thấy tảng đá, thay vì né tránh, ông đặt gánh dao xuống, cúi người và dùng hết sức để đẩy nó. Mồ hôi đầm đìa, tay chân bẩn thỉu, nhưng cuối cùng ông cũng đẩy được tảng đá sang một bên. Khi đứng dậy, người nông dân phát hiện một chiếc ví nằm ngay chỗ tảng đá vừa chắn đường. Mở ví ra, ông thấy đầy đồng tiền vàng và một tờ giấy ghi: phần thưởng cho người đã dọn sạch chướng ngại vật từ nhà vua. Câu chuyện ấy để lại một bài học. Đôi khi những trở ngại trong cuộc sống chính là cơ hội được ngụy trang, nhưng chỉ những ai dám đối mặt mới có thể nhận được phần thưởng xứng đáng. Còn bạn sẽ chọn vòng qua hay hành động? Tôi từng nghĩ cô gái đó chỉ làm màu khi luôn cầm sách giữa phim trường. Ai mà đọc sách thật trong chốn ồn ào này chứ? Nhưng rồi, vì tò mò, tôi đến gần và phát hiện cô ấy thật sự đang đọc. Không phải tiểu thuyết giải trí, mà là sách về triết học, khám phá bản thân. Từng lời cô ấy nói trong phỏng vấn hay đời thường đều sâu sắc, khiến ai cũng cảm thấy bình an. Hóa ra, khí chất của cô không phải ngẫu nhiên. Đó là kết quả từ từng trang sách đã rèn giũa. Và tôi nhận ra, chiều sâu không cần phải thể hiện, nó tự tỏa sáng theo cách riêng.
Vậy bạn thì sao? Bạn có muốn đầu tư vào bản thân như cô ấy? Tại một buổi hội thảo đông đúc, một diễn giả nổi tiếng giơ cao một tờ 20 đô la trước 200 người tham dự. Ông hỏi, ai muốn tờ 20 đô này? Tất cả cánh tay đồng loạt giơ lên. Ông mỉm cười, rồi vò nát tờ tiền ngay trước mắt mọi người. Sau đó ông lại hỏi, ai vẫn muốn tờ tiền này? Tất cả cánh tay vẫn giơ lên, không chần chừ. Lần này, ông thả tờ tiền xuống đất, dẫm mạnh lên, khiến nó nhăn nheo và dính bụi. Ông nhặt lên, giơ ra trước mặt đám đông. Bây giờ, ai còn muốn nó? Tất cả vẫn không thay đổi, mọi cánh tay đều giơ lên cao. Lúc này, diễn giả nhìn mọi người và nói, các bạn vừa học một bài học quan trọng. Dù tôi đã vò nát, dẫm đạp hay làm bẩn nó, tờ 20 đô vẫn giữ nguyên giá trị của nó. Và bạn cũng vậy. Cuộc đời có thể làm bạn tổn thương, nghiền nát bạn với những thất bại hay sai lầm, nhưng bạn không bao giờ mất đi giá trị của mình. Bạn đặc biệt, bạn xứng đáng. Đừng bao giờ quên điều đó. Bạn sẽ nhớ chứ? Có người hỏi tôi. Anh nghĩ xem, lời nói có thật sự mang lại ích lợi gì không? Tôi mỉm cười, chậm rãi đáp. Hãy thử nghĩ đến tiếng kêu của những con ếch trong đêm. Chúng kêu râm ran không ngừng, đến mức khô cả cổ. Nhưng có ai để ý không? Tiếng kêu ấy chỉ là âm thanh trôi qua tai, rồi chìm vào quên lãng. Nhưng gà trống thì khác. Nó chỉ cần cất tiếng gáy đúng lúc vào buổi sáng, mọi người đều tỉnh giấc và bắt đầu một ngày mới. Tôi dừng lại, nhìn người đối diện và nói tiếp. Lời nói cũng như vậy thôi. Nói nhiều mà vô nghĩa, người nghe sẽ bỏ qua, như tiếng ếch nhái. Nhưng nếu biết lựa chọn thời điểm, dùng đúng từ ngữ, lời nói của ta sẽ có sức nặng, giống như tiếng gà trống, ngắn gọn, rõ ràng, nhưng đánh thức cả thế giới. Lời nói không chỉ là những âm thanh thoáng qua. Nếu đặt cả tâm tư và sự chân thành vào đó, lời nói có thể chạm đến lòng người, có thể thay đổi suy nghĩ và thậm chí cả cuộc đời của ai đó. Vậy nên, đừng nói chỉ để lấp đầy sự im lặng. Hãy nói những lời mang ý nghĩa, và khi đó, lời nói của bạn sẽ thật sự có giá trị. Hãy tưởng tượng bạn có một tài khoản ngân hàng đặc biệt. Mỗi sáng, nó tự động gửi vào 86.400 đô la. Nhưng có một quy tắc. Nếu bạn không sử dụng hết số tiền trong ngày, số dư còn lại sẽ bị xóa vào cuối ngày. Bạn không thể tích lũy, cũng không thể vay thêm. Bạn sẽ làm gì? Tất nhiên là rút hết và sử dụng từng đô la một. Bây giờ, hãy nghĩ rằng tài khoản đó không phải là tiền, mà là thời gian. Mỗi ngày bạn được cấp 86.400 giây. Đó là món quà quý giá nhất, nhưng cũng bị lãng phí nhiều nhất. Mỗi đêm, thời gian không sử dụng sẽ biến mất vĩnh viễn. Không thể tiết kiệm, không thể vay mượn từ tương lai, cũng không thể lấy lại thời gian đã mất. Câu hỏi đặt ra là, bạn đang sử dụng món quà đó thế nào? Thời gian không phải là vấn đề bạn không có đủ, mà là vấn đề bạn ưu tiên điều gì. Bạn quyết định làm gì với 86.400 giây mỗi ngày, và đó chính là cách bạn định nghĩa cuộc sống của mình. Hãy nhớ, thời gian là vàng. Vậy bạn sẽ đầu tư nó vào đầu hôm nay. Một hôm, tôi tình cờ nhìn thấy một người thợ đang nhuộm tơ. Từng sợi tơ trắng muốt như tuyết được nhúng vào các bể màu, rồi dần dần biến đổi. Nhúng vào màu xanh, tơ trở thành xanh. Nhúng vào màu vàng, tơ lại hóa vàng. Tôi đứng nhìn, chợt nghĩ, tơ bò vào màu nào thì thành màu đó, vậy còn tâm tính con người, phải chăng cũng chịu ảnh hưởng như vậy? Nếu sống trong một môi trường tốt, con người sẽ dễ dàng hướng thiện, tâm tính sẽ trở nên trong sáng hơn. Nhưng nếu rơi vào hoàn cảnh xấu, tâm hồn ấy rất dễ bị vấy bẩn. Vậy mới nói, hoàn cảnh giống như màu nhuộm, và mỗi chúng ta là những sợi tơ. Một môi trường sống lành mạnh, một nền giáo dục đúng đắn chẳng khác gì những gam màu đẹp đẽ, giúp con người không ngừng hoàn thiện, vươn đến sự tốt đẹp. Lời nhắn gửi. Hãy chọn trường sở sống cẩn thận, và nếu có thể, hãy trở thành màu sắc đẹp trong cuộc đời của người khác. Ngày xưa có một người nọ trồng trong vườn một cây ngô đồng đã khô cằn. Một hôm người láng giềng đến bảo, cây ngô đồng khô này là điểm gở, anh nên chặt nó đi. Nghe vậy anh ta tin là thật, liền vội vàng đốn cây. Không lâu sau, cha của người láng giềng đến xin đống cây vừa chặt về làm củi. Lúc này người đốn cây mới ngẫm ra, hóa ra cha anh ta cần củi, nên anh ta mới nói như vậy để mình chặt cây. Từ đó, anh hiểu rằng không phải lời khuyên nào cũng vì lợi ích của mình, và không phải điều gì nghe cũng nên vội tin ngay. Ngày xưa, có một cô gái chưa chồng, trên người đeo đầy đồ trang sức quý giá, tay đeo vòng ngọc, lưng dắt ngọc bội, cổ đeo kiềng vàng. Một hôm, cô đi vào rừng thì bất ngờ gặp phải bọn cướp. Dù cô quỳ xuống khóc lóc van xin, bọn cướp vẫn không động lòng.
Chúng lột sạch mọi món trang sức trên người cô, rồi lạnh lùng bỏ đi. Từ đó cô hiểu ra rằng, việc phô trương của cải hay tài năng đôi khi không chỉ gây chú ý, mà còn tự rước họa vào thân. Sự khiêm tốn và kín đáo đôi khi lại là tấm áo giáp tốt nhất. Một hôm, thấy ông vua nọ dùng đôi đũa ngà voi, thúc phụ của vua liền cảm thấy lo lắng. Trong lòng ông nghĩ, dùng đũa ngà voi thì phải có chén bát bằng ngọc mới xứng. Có chén bát bằng ngọc thì cần sơn hào hải vị mới phù hợp. Đã ăn sơn hào hải vị, ắt phải mặc gấm vóc lụa là, trang sức cầu kỳ. Và nếu đã ăn mặc xa hoa, thì phải ở lầu son gác tía mới đúng. Cứ thế này, lòng tham sẽ không đáy. Nếu không rời đi sớm, e rằng ta sẽ chịu họa lây. Quả nhiên, chỉ vài năm sau, đúng như dự đoán của ông, vị vua vì thói xa hoa mà suy đổi, dẫn đến mất nước. Từ đó ông hiểu rằng, nhìn thấu nguyên nhân để đoán trước kết quả chính là cách để tránh xa hiểm họa. Câu chuyện ngắn đầy ý nghĩa về lời hứa với con trẻ. Một ngày nọ, hai vợ chồng đi chợ, đứa con nhỏ ở nhà khóc lóc đòi đi theo. Người mẹ nhẹ nhàng dỗ dành, con ngoan ở nhà nhé, khi về mẹ sẽ làm thịt heo cho con ăn. Nghe vậy, đứa bé nín khóc, ngoan ngoãn ở nhà chờ. Lúc về, người cha bắt đầu chuẩn bị làm thịt heo. Thấy vậy, người mẹ hốt hoảng ngăn lại. Em chỉ nói vậy để dỗ con thôi, ai ngờ anh lại làm thật. Người cha nghiêm giọng, làm cha mẹ, không thể nói dối con cái, dù chỉ là lời dỗ ngọt. Trẻ con không biết đúng sai, nhưng chúng sẽ học theo. Hôm nay mình dối nó một lần, sau này nó sẽ dối người khác cả đời. Nói rồi, người cha bắt tay vào làm thịt heo như đã hứa. Bài học: trẻ nhỏ là tấm gương phản chiếu lời nói và hành động của cha mẹ. Đừng dùng lời nói dối để đổi lấy sự vâng lời tạm thời, vì điều đó có thể tạo nên thói quen xấu cho con suốt cuộc đời. Bạn có suy nghĩ gì về câu chuyện này? Bài học sâu sắc về lý thuyết và thực tế. Ngày xưa có một người nổi tiếng giỏi xem tướng ngựa. Ông còn viết sách ghi lại kinh nghiệm, trong đó có đoạn mô tả. Ngựa thiên lý có cổ nọng, mắt sáng rực, 4 móng thẳng. Một hôm, ông dẫn con trai đi tìm ngựa quý. Trên đường, cậu con trai bỗng reo to, chỉ vào bụi cỏ. Cha ơi, con tìm thấy ngựa thiên lý rồi. Người cha nhìn theo, chỉ thấy một con ếch ngồi vênh váo giữa đám cỏ. Ông thở dài lắc đầu nói, học lý thuyết mà không biết nhìn thực tế, con sẽ mãi nhầm lẫn như vậy thôi. Bài học: lý thuyết là quan trọng, nhưng nếu không biết áp dụng vào thực tế, bạn sẽ chẳng nhận ra đâu là ngựa thiên lý và đâu là con ếch. Đừng học vẹt, hãy học để hiểu và biết cách áp dụng. Hạnh phúc bắt đầu từ chính bản thân bạn. Đừng bao giờ nghĩ rằng người khác sẽ đem lại hạnh phúc cho bạn. Chúng ta đôi khi cố gắng làm hài lòng người khác, thay đổi bản thân chỉ để được công nhận và không cảm thấy lạc lõng. Nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng diễn ra theo cách đó. Hạnh phúc thật sự chỉ đến khi bạn biết yêu thương và chấp nhận chính mình. Khi bạn hạnh phúc với bản thân, hạnh phúc đó sẽ tự nhiên lan tỏa và truyền cảm hứng cho những người xung quanh. Hãy tìm kiếm sự bình yên trong chính mình, vì đó mới là chìa khóa để bạn tìm thấy hạnh phúc thật sự.